Mọi người ơi, trời ơi, Phở quên mẹ rồi không Phở? Phở ơi, Phở phải Phở không? Ủa phải không? Ủa không phải Phở đâu. Nói cho ai? Phải không? Ê, phải không? Phải không? Phải không? Phở. Đây luôn anh. Trời ơi, sao Phở? Anh lúc anh nói đúng luôn. Nó quên em rồi, em kêu nó không tới. Anh kêu nó thì như nó tới luôn kìa. Ôi, trời ơi. Nó cắt Phở, chứ không phải là Phở đi làm kênh đâu. Sau 7 tháng này trời. Sau 7 tháng gặp lại Phở nè. Phở ơi, đi về gặp lại mấy nhớ Phở ơi, Phở đây, Phở đi đây, đi chưa? Phở trời, sau 7 tháng gặp lại này trời, còn nhớ luôn đó, gặp chưa đó, nhớ chưa? Gặp nhớ còn nhớ nhau không? Anh em cùng nhớ nhau không? Mặt khóc khác ở trên này mặt nhớ kìa, mặt nhớ kìa. Còn nó cắn nhau không? Giỡn rồi, bún quên rồi sao ấy. Gái cũng quên luôn kìa. Sau 7 tháng gặp nhau nè. Mọi người, thật ra cái cách đây 8 tháng là em cho Phở cho chủ mới, cũng có tìm hiểu chị đó rồi, chị đó cũng yêu thương chó lắm. Chị đó cũng gần trong cái chỗ mà chó bị Phở nó bị lạc đây nè. Thì sau 3 ngày thôi thì thằng Phở nó đã cắn dây, nó bỏ chạy đi rồi. Nó chạy rồi nó lang thang ở cái khu vực mà em tìm được nó đó. Nó lang thang rồi trên đồi trên núi mà mọi người, ở trên đó trên đồi trên núi không có nhà, không có ai mà chăm nó hết trơn á, không có ai nhận nuôi nó luôn. Nó đi lang thang với những con chó khác ở ngoài đường ấy. Tại vì trên đó là trên rừng, trên núi, chỉ có những nhà vườn thôi, họ trồng bông á, thì họ lâu lâu họ mới lên trên đó rồi họ thăm bông của họ, thì họ có cho nó ăn một vài lần thôi. Xong rồi nó đi lang thang tiếp, nó tìm nấm ở trên mấy cái cây đồi thông đồ nó ăn. Nó tìm nấm á, trên đó nó ăn. Em đi cắt bông trong đó mấy lần rồi nhưng mà cũng không có gặp. Hên sao cái buổi trưa đó trời mưa gió như vậy đó, thì em đi cắt bông trên đó thêm một lần nữa thì cuối cùng cũng gặp. Ổng đang tìm nấm dưới gốc thông ổng ăn. Lúc em gọi ổng cũng không nhớ nè, ổng đang bàng hoàng nè. Những cái vết này là chắc đang dúi mặt vô đầu tìm đồ ăn rồi bị chày xước nè. Giờ mặt cũng buồn lắm, cũng chưa có tỉnh hồn hay sao ấy.
Phở nè, phở nè. Nó ốm á mọi người à. Do em quay vậy thôi chứ nó ốm mà lòi xương luôn á. Về cho ăn thịt gà rồi. Thịt gà trứng vịt lộn. Chứ không có ai nhận nuôi nó hết nha. Cho chủ mới, mà chủ mới tìm em cũng không thấy luôn. Sau 8 tháng thì em gặp lại nó, chính em lại gặp nó luôn, chứ không phải chủ mới gặp nữa. Nó lang thang trong rừng, trong núi gì đó, chứ không có ai mà nuôi nó hết. Cũng không có chủ mới nào đi tìm đâu. Đây, lại đây, Phở. Phở ơi. Phở. Về nó gặp lại mấy cái con nó mừng, vui lắm. Khôn lắm mọi người. Em cho thằng Phở này nó khôn với nó hiền, người ta còn thương nó. Chứ ba đứa kia nó nghịch lắm, ba đứa kia nghịch không dám cho, sợ người ta ghét người ta đánh đập không à. Ổng hiền lắm mới dám cho nè. Mà trước khi cho chủ mới cũng yêu thương chó mà. Em thì em đi suốt rồi, đi cất bông á, đi cả ngày cơ, không có thời gian nuôi. Mà nhà em nuôi tận 5 đứa. Đây, nhà em nuôi tận 5 đứa. Em cho bớt để mình có thời gian nhiều hơn á. Mà không ngờ là ổng không chịu ở với là chủ mới. Sau 3 ngày là ổng đã cắn dây, ổng bỏ chạy rồi. Ổng chạy, ổng đi tìm em rồi. Phở đi giờ đi thăm khám nha mọi người. Thăm khám rồi đi tiêm lại cho ảnh này. Đi đi 8 tháng hơn là cũng này mỗi lần mà vô bệnh viện thú y thăm lại đúng mày ở đúng. Sợ căng tí có thử à. Ủa có 1 ký hả? Ủa ốm rồi nha, lúc trước là 15 lận. Nè Phở đi vô tiêm ngừa mà cũng mấy chị nhân viên cũng thấy Phở trên TikTok nè. Xúc ký nha mọi người, bữa nó 15 ký không? 14 ký mà bữa nay còn có 11 ký thôi. Xúc 3 ký nha. Sợ mỗi lần mà vô đây là rung người à. Tí nữa tiêm lên đừng lan nha. Sợ anh Phở sợ chuẩn bị tiêm Phở anh Phở cái khúc này là muốn đi rồi này, muốn bay xuống rồi bỏ trốn rồi. Cái gì đâu mày sợ, tiếng hoài mày sợ gì hả? Phở tiếng hoài sợ gì? Tiêm mũi 5 bệnh với 7 bệnh rồi đó. Giờ nhắc lại. Em vui. Sợ luôn. Em bắt ống rồi. Sợ anh Phở chút mong em lắng nghe con tim mình lên tiếng. Chỉ một lần thôi em nhé, hãy để anh yêu em.
Ôi, hả? Cứ khóc khi em yếu mến và cười thật tươi em Đi, nhé. đi chung. Bởi vì em luôn có Hả? anh giang vòng tay Hả? bất cứ khi nào em lo. Chặng đường tương lai phía trước Đi, đi chung. chân không dễ dàng, chỉ Đi, cần bên đi. nhau ta có khó khăn cùng tránh mây rồi mây bình yên Vô, vô. Hả? mình ngồi bên Vô. hiên vắng dưới ánh hoàng Gì? cùng tay chân. Thì mọi người cứ thắc mắc á là sao thằng Phở nó đi lạc 8 tháng mà nó vẫn mập mạp và trắng như vậy. Thật ra cái bộ lông của nó là trắng từ lúc nó nhỏ rồi mọi người. Nó là dạng lông ngắn, đâm ra nó không có dơ mấy đâu. Với lại nữa nó cũng xúc 3 kg hơn á. Còn có người nuôi nó, lo cho nó ăn thì đó là điều may mắn, hạnh phúc của nó lắm. Em thì cũng chỉ nghe mấy người xung quanh đó họ nói thì em không nói lại thôi, chứ thằng Phở có biết khổ đâu. Mà khi gặp thằng Phở là nó nằm ở trên đồi đó mọi người, nó ở trên đồi đó mình nó thì mình thấy nó trong hoàn cảnh đó thì mình ôm nó về thôi, chứ nó đâu không, chứ em cũng không phải là thấy nó nằm ở nhà một người dân nào đó mà em vô bắt nó về đâu. Mọi người cứ thắc mắc mà cứ bảo em là có người nuôi mà cứ phủi cái kiểu. Em thì có biết ai nuôi đâu, nếu như mà em bắt nó về từ cái nhà của anh chị đó đi về á mà em không nói lời nào á thì cái đó nó hơn phủi, không có trách nhiệm. Còn cái này em thấy nó ở trên đồi, không có nhà mà không có ai bên cạnh nó thì em cứ nghĩ trong đầu đinh ninh thì nó lạc như thế. Thì bây giờ thấy nó ở đây thì cứ nghĩ là nó đi lạc ở xung quanh nào đó thôi, nói chứ gặp lại nó là mừng quấn khích cái người lên cười. Thời gian đâu mà suy nghĩ hay là phải nhớ tới ai nuôi hay là chăm nó của mọi người.